Hello everyone. Hôm nay mình đi ăn sushi ở một cái nhà này là giống như là all you can eat á, tên là Lucia. Chỗ này mình ăn thường xuyên cho nên khi mà quay video thấy cũng thường xuyên. Ok, bây giờ mình đang chọn order món ăn đây. Bây giờ let's see nha, let's see coi sushi hôm nay có gì mới không nha. Just mushroom, snowman.